exceptionnellement cette année parce que nous avons invité le pasteur Juan qui est là. Et il vient de l'Amérique. Et s'il vient seulement pour un seul dimanche, c'est trop dommage. Du coup, on a décidé de faire en 2 dimanches. Donc la semaine prochaine, nous vous invitons de revenir pour célébrer, continuer, célébrer Noël avec nous pour la semaine prochaine. Alors, Noël, c'est un mot magique, n'est-ce pas? Parce que Noël nous apporte à la fois la paix, l'espérance, la joie, l'amour pour chacun de nous. Et le sujet d'aujourd'hui, c'est le cadeau inestimable. Ce sera le sujet de Pasteur Juan qui est là. Bonjour à tous et bienvenue dans la maison du Seigneur. Thật tạ ơn Chúa vì hôm nay là ngày của Chúa. Chúng ta được họp nhau trong nhà của Chúa và giờ đây được gặp gỡ nhau trong lời của Chúa. Merci Seigneur, car aujourd'hui c'est le jour du Seigneur. Il nous a permis de nous réunir aujourd'hui dans sa maison pour l'adorer. Tôi cũng xin được phép chuyển lời chào thăm của tất cả các tôi con của Chúa là những người đã cầu nguyện, đã ủng hộ cho chương trình của chúng ta buổi chiều hôm nay. Je voudrais remercier également toutes les personnes qui ont prié pour notre culte d'aujourd'hui, mais aussi pour le culte de partout dans le monde, pour adorer le Seigneur. Je tiens à le remercier. Đề tài của chúng ta hôm nay là món quà vô giá. Le thème de notre culte d'aujourd'hui, c'est le cadeau inestimable. Và tôi tin là tất cả chúng ta đều quen thuộc với câu nói thì giờ là vàng bạc. Je suppose que tout le monde a déjà entendu le dicton qui dit que le temps c'est de l'argent. Tôi muốn đặt một câu hỏi để quý vị suy nghĩ thử xem, nếu được chọn một trong hai món quà, thứ nhất là nếu được chọn vàng bạc hoặc nếu được chọn thì giờ, thì quý vị chọn điều nào? J'aimerais vous poser une question. Supposons que vous avez le choix entre le temps, de pouvoir choisir entre le temps ou l'argent, que choisiriez-vous? Có lẽ tôi thích chọn vàng bạc là vì ít ai cho tôi cái điều đó lắm. Nhưng mà có thể lắm, tôi cũng có thể có thừa vàng và dư bạc. Je pense que personnellement, je choisirais peut-être de l'argent ou de l'or, ou je ne sais. Mais peu de personnes nous donnent de l'argent. Nhưng mà với thì giờ là món quà quý giá mà Chúa cho tất cả chúng ta bằng nhau cả. Par contre, le temps est donné à chacun d'une manière identique. Đồng hồ của tôi có thể khác với đồng hồ của quý vị, nhưng mà 1 giờ nó vẫn có 60 phút, 1 phút vẫn có 60 giây và Chúa ban chúng ta đồng đều cả. Ma montre peut être d'une marque différente des vôtres, mais le temps est le même pour tous. Và điều này, thì giờ đó chính là thời gian, và thời gian là món quà vô giá mà Chúa ban cho chúng ta. Eh bien, ces nombres d'heures, ce sont le temps que Dieu nous donne. Et le temps que Dieu nous donne, c'est un cadeau inestimable. Thời gian chúng ta có hôm qua không còn nữa, và thời gian chúng ta có ngày mai chưa đến. Le temps que nous avons eu hier, nous ne l'aurons plus. Et le temps que nous aurons demain, ne sont pas encore arrivés. Trong cuộc đời của chúng ta chỉ có một buổi chiều hôm nay tại đây giờ này và không bao giờ có nữa. Mais nous avons tous aujourd'hui le temps de ce jour-là, mais nous n'aurons plus demain. Vì thế xin chân thành cảm ơn, ưu tiên và thì giờ quý vị dành cho tất cả chúng ta hôm nay.
C'est pour cela que je voudrais vous remercier d'avoir pris le temps de venir ici, passer ce moment privilégié avec nous. Tất cả công khó thì giờ tập dượt chuẩn bị cầu nguyện hóa sự để cho buổi chiều hôm nay được có một ý nghĩa tốt trong đời sống của chúng ta. Nous avons préparé longtemps à l'avance toutes les personnes qui ont pris le temps de se préparer au chant, au texte, pour tout cela, pour cette journée spéciale, pour fêter la naissance de Christ. Người ta vẫn bảo là vạn sự khởi đầu nan. Cái lúc bắt đầu thì khó khăn, nhưng tôi thấy sau từ lúc bắt đầu mãi cho đến giờ này có thể vẫn còn khó khăn không ạ? On a l'habitude de dire que tout ce qui est de la première fois est difficile, mais je pense que ce sera difficile encore longtemps. Nhưng ta có hy vọng là vì Chúa dành chúng ta một món quà rất là đặc biệt của Chúa. Mais nous avons de l'espérance, car Dieu nous accorde un cadeau spécial, inestimable aujourd'hui. Thưa quý vị, để tỏ lòng ưu ái với nhau thì chúng ta muốn tặng quà. Lorsque nous avons de l'estime à quelqu'un, nous aimons quelqu'un, nous aimons bien lui offrir des cadeaux. Cưới nhau người ta tặng quà. Au mariage, on s'offre des cadeaux. Sinh con, sinh cháu tặng quà. Quand à la naissance, nous offrons des cadeaux. Thấy vợ buồn buồn, chồng cho quà. Quand notre femme est triste, nous lui offrons des présents, des cadeaux. Thấy chồng buồn thì bảo đi mua quà về cho em, đi anh sẽ vui lên. Quand c'est le mari qui est triste, on lui demande d'aller acheter des cadeaux pour nous. Nhưng chưa có lúc nào người ta nói quà nhiều bằng lúc này. Quà. Mais jamais on ne parle de cadeaux qu'en ce moment de Tại sao? Noël. Tại sao? Pourquoi? Là vì chữ quà nó đi đôi với chữ Noel. C'est parce que cadeau va avec le mot Noël. Người ta có cả một ông già Noel lo về việc quà Noel. Nous avons spécialement un Père Noël pour s'occuper des cadeaux. Những vị có tóc trắng ngồi trong đền thờ của Chúa buổi chiều hôm nay không phải là ông già Noel đâu. À ceux qui ont des cheveux blancs dans la salle ne sont pas des Pères Noël. Vì thế chúng ta cần phải để ý đến ý nghĩa của chữ Noel. Và trong tiếng Anh nó dùng là chữ Christmas có nghĩa gì? Và đó chính là món quà mà Chúa mang đến từ ngàn xưa và cũng là món quà chúng ta cần phải nhìn vào buổi chiều hôm nay. C'est pour ça que nous allons étudier le mot Noël, Christmas en anglais cet après-midi. Ở trong tiếng Anh người ta có chữ Christ, chữ Christ đi đôi với chữ Mass. En anglais, il y a le mot Christ qui va avec le mot Mass, Christmas. Đời chỉ có Mass. Dans le monde, il n'y a que Mass. Người ta không hiểu Christ hay là Christ là gì cả. Ils ne comprennent pas Christ ou Christ, ils ne comprennent pas ce que ça veut dire. Vì thế người ta đổi cái chữ Christ, chữ Christ đó bằng một chữ X. Và chữ X đó trong toán học là một ẩn số phải đi tìm. C'est pour ça que les gens remplacent le mot Christ par un X qui est un inconnu, un chiffre inconnu à chercher, à trouver. Ở trong chữ Christmas, chữ Christ đó chính là cơ đốc. Và chúng ta là cơ đốc nhân, là Christian. Dans le mot Christ, il y a le mot chrétien et nous tous, nous sommes des chrétiens. Christian là người tin lành. Chrétien, c'est quelqu'un Christian là người cơ qui đốc. croit en Dieu, en Jésus. Christian là người thuộc về Chúa. Un chrétien appartient Và à chúng ta Dieu. biết rõ Christ là ai đối với chúng ta. Et nous connaissons qui est le Christ, notre Đang Dieu. cái chữ Christ đó ra khỏi chữ Christmas thì nó chỉ còn có quà, lễ, cho những giá trị vật chất, mà không thấy được ý nghĩa, lý do của mùa lễ phước hạnh này.
Si nous enlevons le mot Christ du mot Christmas, ben, il ne reste plus que le mot mass qui veut dire festivité mondaine, cadeau et des choses sans valeur. Những người chưa biết Chúa thì đếm đời đó bằng cái Tết. Les personnes qui ne connaissent pas encore Jésus-Christ comptent les jours avec le mot masse, c'est-à-dire avec les festivités, les jouissances du monde. Tôi sống bao nhiêu cái Tết rồi, tôi sống bao nhiêu cuộc đời tôi thì mỗi năm như thế là Tết thì tôi thêm 1 tuổi. Nhưng mà với Christian, với chúng ta đếm cuộc đời bằng mấy cái Noel rồi. Noel là con số, là cái lối chúng ta đo lường cái đời sống tâm linh của chúng ta. Les personnes sans Christ comptent leur vie par les mots masse, c'est-à-dire les joies mondaines. Mais nous, les chrétiens, nous comptons nos jours par le mot Christ, Noël. Nous avons des Noëls qui a une signification pour nous. Noel năm nay có nghĩa gì với chúng ta? Cette année, que veut dire Noël pour chacun de nous? Tôi tin rằng tất cả quý cụ, quý bà, chị em lớn tuổi thì rằng có một cái câu nói rất là hay là cách cho quý hơn của cho. Je pense qu'il y a plusieurs personnes ici, notamment âgées, ont déjà cette expérience qui dit que la manière d'offrir est plus importante que le cadeau. Cái chữ quý nó có nghĩa gì? Le mot précieux, que veut dire le mot précieux? Cũng một món quà đó, nhưng nếu được gói lại, có sắc nơ và trân trọng trao gửi thì nó có giá trị hơn là vứt xuống đất thì người ta phải lượm. Un cadeau qui est bien enveloppé avec un joli papier, avec un joli ruban, et donné d'une manière gentiment, est plus précieux qu'un cadeau donné d'une manière insignifiant. Cái chữ quý chúng ta có ở đây Le mot précieux que nous avons ici được thẩm định, được đo lường, được định giá dựa trên 3 tiêu chuẩn. Le mot précieux est basé sur 3 critères. Món quà đó chỉ là một món quà giống nhau cả, nhưng mà người nào tặng cho tôi đó thì tôi nhìn vào đó tôi thấy rằng người đó là ai, địa vị họ là như thế nào và cái thái độ của họ trao gửi cho tôi như thế nào. Thì cái tiêu chuẩn thứ nhất chúng ta thẩm định trên địa vị và thái độ. Avec le même cadeau, selon que la personne, selon le statut social et l'attitude du donneur, ça a pour moi une valeur différente selon donc son attitude et son statut social. Rồi thứ hai, nhận được món quà đó mình phải xem thử cái phẩm chất của cái món quà là cái gì. Deuxièmement, en recevant le cadeau, nous allons vouloir connaître le prix du cadeau. Người tặng quà, món quà có giá trị, và giá trị đó vấn đề căn bản là có dùng được hay không. Ensuite, troisièmement, nous allons voir si le cadeau est utile, son utilité. Địa vị và thái độ của người tặng quà quan trọng vô cùng. L'attitude et le statut du donneur est très important. Người tôi quý, người tôi thương, người tôi kính trọng, người tôi tôn thờ, mà nếu cho tôi một món quà chắc hẳn là phải có một giá trị rất cao. Si le cadeau vient d'une personne qui pour moi est important, une personne que j'aime, eh bien ce cadeau aura beaucoup de valeur. Chính vì thế mà người ta muốn có một chữ ký của ông tổng thống. Chính vì thế mà người ta có một cái vật lưu niệm của ông tỉnh trưởng, hoặc là một người ca sĩ, một người tài tử nào đó, vì họ có cái địa vị và họ trao tặng cho mình cái món quà đó, mình trân quý lắm. C'est pour ça que nous aimons bien avoir soit un cadeau ou un autographe d'une personnalité importante, d'un président ou d'une personne célèbre. Pour nous, ça a beaucoup de valeur.
Và câu chuyện thứ hai về phẩm chất thì tôi thấy ai cũng sẽ đồng ý với nhau là cái đồ mới thì nó tốt hơn đồ cũ ha. En ce qui concerne la valeur du cadeau, tout le monde est d'accord pour dire que Rau cỏ trái cây mà ai cho tôi cái đồ háo ú tôi đâu có thích, cho tôi đồ tươi. un cadeau neuf est mieux qu'un cadeau usagé ou un cadeau. Cái đồ mà không dùng được rồi đem cho người khác thì mình thấy nó cũ rồi, cái mở ra mình đâu có thích, mà cái đồ mới cắt chỉ, mới toan toàn mới là quý giá. Voilà, un objet qui est de première main vaut mieux qu'un objet qui est déjà utilisé. Sới cho tôi bát cơm từ trong cái nồi nóng còn hơn là đem cái chén cơm nguội từ hôm qua. Un boîte de riz chaud vaut mieux qu'un boîte de riz froid. Đi mua cho tôi cái đồ sứ đó thì tôi quý hơn cái đồ sành. Un objet en porcelaine, une vase en Cho tôi porcelaine, hàng c'est tơ mieux lụa qu'un thì vase en tôi quý argile. hơn hàng ni lông. Un objet en soie est meilleur, plus de valeur qu'un objet en Ôi chào, nylon. còn đi mua mắm đó, phải mua nước mắm gì mà hạng nhất đó, thượng hạng thì mới tốt hơn cái nước mắm hạng 2, hạng 3. Mà lạ lùng tôi không thấy cái chai nước mắm nào dám để là hạng 2, hạng 3 cả. Cái này cũng hạng nhất với thượng hạng thôi. Le Norman, la sauce de poisson du Vietnam, là, de renommée Vietnam, c'est mieux que ce soit de première qualité plutôt que de deuxième ou voire Nhưng mà troisième quan trọng qualité. hơn hết, Mais le plus ai important, cũng thích đồ thật chứ không ai thích đồ giả. tout le monde aime bien des objets vrais plutôt qu'un objet de contrefaçon. Và nhìn đến cái phẩm chất của món quà đó, người Hoa Kỳ nói như thế này. Nếu ông Mỹ ông hay hỏi, ông nhìn qua ông hỏi là where is the beef? Aux États-Unis, on regarde le cadeau Gói thì đẹp, pour demander. gói thì ngon lành lắm. Cái hamburger to như thế này, cái bánh thì to, có rau, có cà chua, có đủ hết, mà thiếu miếng thịt. C'est comme un hamburger, il demande where le beef, où est le morceau de viande. Nhưng mà đối với người Việt chúng ta, người Á Đông của chúng ta, mình không quan tâm lắm đến cái miếng thịt nào. Người ta nói hay lắm là where is the heart? Cái tâm lòng nó ở đâu trong cái món quà đó, cái tâm lòng ở đâu trong cái cung cách trao gửi đó. Có nhìn thấy được cái sự ân cần nó phát xuất từ nội tâm, từ nơi kín nhất của tâm lòng để mà trao gửi này không? Nous, les Vietnamiens, nous faisons moins attention à la viande, mais nous faisons plus attention à notre cœur. Pour ça qu'ils demandent where is the heart, où est le cœur. Vì thế mình nói hay lắm, mình nói của ít nha, nhưng mà thì thưa quý vị, lòng nhiều lắm. C'est pour ça que nous disons souvent, nous les Vietnamiens, le présent est peu de valeur, mais l'intention est là. Chúng ta đi qua cái điểm thứ ba rất là quan trọng. Cái người tặng quà tốt, cái giá trị của món quà rất là đắt. Nhưng mà khi tôi đem món quà tôi về, tôi có dùng được không? Troisièmement, qui est très important, la valeur du cadeau, comme si c'est donné avec une bonne attitude et que le prix est élevé, mais est-ce que le cadeau est utile ou est-ce que... Cái giá trị thực dụng của món quà đó nó nằm ngay trong cái chữ thực. L'utilité du cadeau se trouve dans le mot thực, qui veut dire... Tiếng Việt chúng ta có chữ thực gì? Muốn thấy được cái thực đó phải va chạm vào thực tế để thấy được cái thực chất của nó. Đó là những điều thực tiễn và những điều thực dụng. Và quan trọng hơn cả đó, vì cái chữ lòng thì chúng ta cần có một cái cung cách, một cái thái độ phải là thực tình mới được. Donc voilà, avec le mot thực là, qui veut dire en vietnamien, il mange. Bon, mais avec le mot truc en vietnamien, on peut composer et dire thực tế, la réalité, thực chất, la substance, thực tiễn, la pratique, thực dụng, l'utilité. Mais le plus important, c'est thực tình, c'est-à-dire un amour sincère. Vì anh Kỳ nói với tôi chữ thực đó là tiếng Hoa chứ không phải tiếng Việt. Nhưng mà tiếng Việt mình đó bảo là trăm cái cũng tại cái ăn mà. Ăn là quan trọng lắm. Thực với thực tế, thực tình, thực tiễn, thực dụng. Nghĩa là thực là số 1, quan trọng nhất.
không ăn là không được. Voilà, donc ça veut dire aussi manger. Et manger, c'est primordial pour chacun de nous. Donc, il faut que le cadeau aille avec cette utilité, c'est-à-dire qui est nécessaire à notre vie de tous les jours. Như vậy món quà vô giá nó được thẩm định, được đo lường trên 3 tiêu chuẩn: địa vị và thái độ, phẩm chất và giá trị thực dụng. Nhưng mà làm sao nó là vô giá được? Cái gì làm cho nó trở thành một cái điều vô giá? Donc, nous avons vu que le cadeau a 3 critères: l'attitude, le prix et l'utilité. Mais alors, comment un cadeau peut-il être pas de prix, c'est-à-dire tellement précieux qu'il n'a pas de prix? Vô giá nó rất gần với vô giá trị. Chỉ có cần thêm chữ trị vô là cái điều vô giá trở thành vô giá trị. Pas de prix est assez proche de pas de valeur. Pas de prix, pas de valeur. Cái điều vô giá trị đó là điều nhiều khi chúng ta không có nhìn thấy được giá trị của nó. Le sans valeur, pas de valeur, c'est parfois parce que nous ne voyons pas sa valeur. Cái xe của quý vị chạy có giá trị. Je Vì vậy vais quý vị phải mua bảo hiểm cho cái xe đó để phòng khi mất cắp, phòng khi bị tai nạn, người ta đền bù cái giá trị đó lại cho quý vị. Cái nhà của mình có giá trị, vì vậy phải mua bảo hiểm để phòng khi hỏa hoạn, phòng khi bị trộm cắp, chúng ta được đền bù lại cái giá trị mình đã mất. Notre maison a une valeur, c'est pour ça que nous avons aussi une assurance pour notre maison au cas où il y a un incendie, nous serons dédommagés. Sức khỏe mình có giá trị, vì vậy phải mua bảo hiểm sức khỏe để khi đau ốm, bị tai nạn thì người ta đền bù cho mình những cái chi phí của nhà thương, của bác sĩ, của y tế. Notre santé a une très grande valeur, c'est pour ça que nous avons, outre la carte vitale, et nous avons aussi des compléments de santé. Au cas où nous tombons malades, nous sommes couverts. Vì những cái giá trị đó mình thấy được, mình rờ được, mình nghe được, mình ôm nó lại để nhận đó là của mình, có giá trị. Tous ces objets ou toutes ces choses ont beaucoup de valeur que nous pouvons voir et nous l'approprions pour nous-mêmes. Tôi chưa bao giờ thấy linh hồn của tôi hết. Par contre, mon âme, mon esprit, je ne le vois pas, je ne l'ai jamais Tôi không vu. thấy có nghĩa là không có, phải không? C'est pas parce que je ne l'ai pas vu, je n'ai jamais vu qu'il n'existe pas. Đâu phải, có mà tôi không thấy thôi. Pourtant, notre âme existe. Y a-t-il une lumière dans cette Ai cũng đồng ý là có ánh sáng phải không? Oui, tout le monde est d'accord. Bây giờ muốn mất ánh sáng này đi đó, tôi xin tắt đèn đi là mất ánh sáng. Pour ne plus avoir cette lumière, il suffit d'éteindre la lumière. Nhưng mà ánh sáng nó không phải từ cái đèn đó. Mais la lumière ne vient pas de la lampe, ne vient pas de l'interrupteur. Nó ở trong cái dòng điện. D'où vient la lumière alors? Cái dòng Elle điện vient đâu có thấy. du courant. Et le courant, nous ne pouvons pas Muốn le cảm voir. nhận được dòng điện không? Rờ thử coi. Essayez de toucher le courant, d'aller voir. Như vậy, khi David nói như thế này, hỡi linh hồn ta đó, hỡi linh hồn ta đó là ông nói với chính linh hồn của mình đó, phải gặp gỡ mình. Về tối nay nhìn vào trong gương và nói đi, hỡi linh hồn ta, rồi nói rằng hãy ngợi khen, praise the Lord, hãy ngợi khen Chúa, là ông gặp được chính mình. Và đúng lúc đó là lúc ông nhận ra được mình có linh hồn. C'est pour ça que le roi David, dans la Bible, a dit ô mon âme, loue le Seigneur. C'est parce qu'il a vu son âme, il l'a rencontré sûrement pour dire ô mon âme, loue le Seigneur. Mình sợ quá mình bảo là sợ gì? Sợ hết hồn. Hồn là cái gì mà hết? Hoảng vía. Vía là cái gì mà phải hoảng? Tất cả những cái trừu tượng đó cho chúng ta biết rằng Chúa dựng nên cái vía đó, cái hồn đó đặt vào trong thân xác của quý vị để quý vị trở thành một loài sanh linh.
pour ça que quand on a peur, on dit oh, j'ai perdu mon âme. En vietnamien, souvent on dit oh, j'ai perdu mon âme, tellement j'ai eu peur. Eh ben, l'âme existe vraiment. Dieu nous a donné à chacun une âme ou un esprit. Chúa đã đấng dựng nên linh hồn và Chúa đặt linh hồn vào trong thân xác và khiến chúng ta trở nên một loài sanh linh. Dieu nous a créés avec un corps, mais aussi avec un esprit. Il a mis l'esprit dans notre corps. Và đây, cái giá trị vô giá không có thể nào mua được bằng bất cứ một cái giá trị nào trên trần gian hết, chính là điều quý vị đang có. Eh bien, nous possédons tous quelque chose de très précieux en nous que nous ne pouvons Linh rien. hồn không phải của mình, linh hồn thuộc về Chúa. Nous pouvons rien. Rien ne peut acheter ce qui est précieux en nous, qui est notre âme. Và đây chính là của Chúa nói như thế này: nếu một người chiếm được cả thế giới, có nghĩa là có tất cả những giá trị ở trên trần gian này, nhưng mất linh hồn thì có ích gì? Vì không có gì đánh đổi được với linh hồn cả. C'est pour ça que dans la Bible, il est marqué et que servirait-il à un homme de gagner tout le monde s'il perdait son âme? Ou que donnerait un homme en échange de son âme? Văn nghệ có cái câu hát thì người ta hát chỉ có một câu mà thường người ta dừng ở đó là hạng người nào hóa kiếp thân tôi rồi một mai tôi về làm cát bụi, không có nói gì đến linh hồn của mình. C'est pour ça que dans une chanson vietnamienne, on trouve cette phrase. Et quelle poussière s'est-elle incarnée en moi pour qu'un jour je redevienne poussière? Mais cette chanson ne parle pas de l'âme. Vì người ta đã biến cái linh hồn vô giá đó thành vô giá trị, vì coi như nó không có, thì nó trở thành vô giá trị. Mà làm sao biến được một cái điều vô giá thành vô giá trị một cách dễ dàng như vậy? Nous ne comprenons pas que pour certaines personnes, l'âme n'a pas tant de valeur que ça. Comment est-ce que l'âme qui a tant de valeur devienne quelque chose qui n'a pas de valeur pour certaines personnes? Vì thế mới nói thế này: khôn cũng chết, dại cũng chết, thì cũng biết mới sống. C'est pour ça qu'on dit que quand on est intelligent, on meurt quand on meurt. Si on n'est pas, Tôi thấy những người bác học intelligent, il meurt quand même. Einstein chết rồi. Mais celui qui connaît, Tôi thấy cái người ngu nhất cũng chết rồi. qui a la connaissance, il meurt quand même. Cái người ngu vừa phải như tôi cũng sẽ chết. Celui qui est un petit peu bête comme moi, mais il meurt quand Cái même. khác biệt là tôi chỉ biết. Và điều Thánh Kinh cho chúng ta biết nó rõ ràng như thế này: vua Salomon, người khôn ngoan nhất trên đời, vô tiền khoáng hậu, ông đã khám phá ra một điều vô cùng nhiệm màu, nói rằng cát bụi trở về cùng đất, còn linh hồn quay về cùng đấng và phú ban. Salomon, dans la Bible, d'une sagesse infinie, a dit que notre corps retourne à la poussière et notre âme ira vers Dieu. Cái người không biết đó, thì nó cát bụi trở về cùng cát bụi, c'est la vie, xong rồi phải không? C'est fini luôn. Quelqu'un qui ne Có gì trong đó nữa cả. connaît pas va dire la poussière retourne à la poussière. Như vậy thì Et ý nghĩa c'est của tout. cuộc sống ở đâu? Point final. Et Sống alors, làm gì? que vaut la vie dans ce cas-là? Nhưng mà khi chúng ta nằm xuống trở về với cát bụi thì linh hồn trở về nơi phát xuất, trở về nơi đấng đã đặt linh hồn vào trong thân xác của mình, và đó là điều mình biết. Mais par contre, la Bible dit que le corps, quand nous mourrons, retourne à la poussière. Par contre, notre âme ira vers Dieu, appartient à Dieu, les enfants. Mỗi người có một linh hồn và chỉ có một linh hồn đó duy nhất ở trong cái vũ trụ này, trong cái thế giới này, không có một linh hồn nào giống một linh hồn nào cả. Chaque âme est différente, chaque âme est unique dans ce monde.
Il n'y a pas un homme qui paraît qu'une homme. Lời đã chép như thế này: Ngài vốn có hình Đức Chúa Trời, song chẳng coi sự bình đẳng của mình với Đức Chúa Trời là sự nên nắm giữ. Chính Ngài đã từ bỏ mình đi, lấy hình tôi tớ và trở nên giống như loài người. Ngài đã hiện ra như một người, từ hạ mình xuống, vâng phục cho đến chết. Thậm chí Chúa chết trên cái thập tự. Tất cả câu chuyện đó là câu chuyện Giáng sinh. Chúa đến chịu chết đền tội chúng ta, là lý do có lễ Giáng sinh, là lý do chúng ta cần phải nắm vững. Đó là món quà vô giá mà Chúa ban cho chúng ta. Voilà, c'est le verset qui explique le mieux le sens de Noël. Ce verset dans la Bible dit « Lequel, existant en forme de Dieu, n'a point regardé comme une proie à arracher d'être égal avec Dieu, mais s'est humilié lui-même, s'est dépouillé lui-même, en prenant une forme de serviteur, en devenant semblable aux hommes, et ayant paru comme un simple homme, il s'est humilié lui-même en rendant obéissant jusqu'à la mort, même jusqu'à la mort de la croix. L'espérance Cái de câu Dieu. chúc của ngày Tết, phước hạnh chỉ có lâm môn thôi. Có nghĩa rằng phước lộc thọ khang ninh chỉ có đến trước cửa thôi. Les vœux de bonheur du Nouvel An, c'est-à-dire les vœux de bonheur, de richesse, de longévité, de santé, de paix, ne peuvent rester qu'au seuil de notre porte. Nhưng mà nếu không mở cửa, Si nous n'ouvrons pas notre không mở porte, lòng, si nous n'ouvrons pas notre thì cœur, phước đâu có tràn vào nhà, đâu có ngập vào lòng. eh bien ces bonheurs, ces vœux de bonheur ne peuvent pas entrer dans la maison, ne peuvent pas entrer dans notre cœur. Tôi cầu nguyện cho quý cụ của Magia mở lòng này, Je prie pour que đón nhận Chúa là Chúa của yêu thương, Chúa của vui vous, mừng, Chúa của bình an, Chúa của hy je vọng. prie pour que vous ouvrez grand votre cœur pour accepter les cadeaux de Dieu, Và accepter đó l'amour, la chính joie, là la paix. ý nghĩa của mùa ân phước. Et là, c'est vraiment le vrai sens de Noël. Chúa là Chúa của mùa ân phước. Le Seigneur, Vì vậy mùa ân phước phải hát cái bài ca mùa ân phước phải không ạ? c'est le Bây Seigneur giờ tôi xin mời ban hát lên đây de notre hát bài mùa bonheur. ân phước. J'invite Cái bài mùa ân phước này có những lời la rất là thấm chorale thiết. à vouloir chanter la saison du bonheur. La saison Hát du những lời này bonheur. như là một lời cầu chúc cho nhau, một lời nguyện ước cho chính mình. Chanter comme une prière pour chacun de nous. Mùa phước ấm tươi cho muôn người, mùa chan chứa đến bao hy vọng. Cất tiếng hát với tay trong tay, chào đón Giáng sinh đã về. Chợt biết có rơi
culte à quelques-uns pour regarder à toi. Kính lạy Chúa, rất là hân hạnh cho chúng con được ở với Chúa buổi chiều hôm nay. Et d'avoir ouvert ta parole, et merci pour l'enseignement que nous avons reçu ce soir. Cảm ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con lời của Ngài. Và cảm ơn Chúa vì sự dạy dỗ về lời của Chúa buổi chiều hôm nay. Et de nous être rappelé ce beau cadeau de la vie en Jésus. Cảm ơn Chúa đã nhắc nhở chúng con về món quà vô giá mà Chúa đã ban cho chúng con. Ça a été un privilège aussi de t'honorer par nos chants et nos prières. Là một niềm phước hạnh cho chúng con vì chúng con đã được tôn vinh Chúa qua những bài hát và qua sự cầu nguyện. Merci pour chaque personne qui est présente et qui a ouvert son cœur pour entendre ta parole par ton esprit. Cảm ơn Chúa vì có những tấm lòng đã mở ra để nghe lời Chúa buổi chiều hôm nay bởi Thánh Linh của Ngài. Nous voulons saisir toutes les promesses que nous avons entendues et ouvrir ce beau cadeau de l'espérance qui est en toi. Chúng con giữ lời hứa của Chúa trong lòng của chúng con và chúng con muốn mở cái món quà mà Chúa đã ban cho chúng con. Veuille nous aider par ton esprit à nous rappeler cette vie que tu as passée parmi nous sur la terre pour donner ta vie. Cầu xin Chúa Thánh Linh Ngài luôn nhắc nhở chúng con về sự đến của Chúa Giêsu đã sống trên thế gian này và Ngài đã ban sự sống của Ngài cho chúng con bằng cách là chết trên thập tự giá thay đền tội cho chúng con. Que nous puissions vivre ce temps de fête et de Noël en regardant à toi et en étant reconnaissant pour la vie que tu donnes. Chúng con nhìn lên Chúa và chúng con vui với cái mùa Giáng sinh mà Chúa ban cho chúng con và chúng con luôn nhớ ơn Ngài. Merci pour toutes les bénédictions que nous pouvons puiser en toi. Cảm ơn Chúa vì những phước lành mà Chúa ban cho chúng con ở trong Chúa. Pour ta gloire et dans le beau nom de Jésus. Amen, Seigneur. Bởi sự vinh hiển, quy sự vinh hiển về danh của Ngài và chúng con cầu nguyện. Amen. Amen. Merci beaucoup, Alain.